Đi làm rất mệt mỏi, nhưng không thể không đi làm. Kiếm tiền rất vất vả, nhưng không thể ngừng kiếm tiền. Nhà rất xa, nhưng vẫn phải trở về. Đến một giai đoạn nào đó, chúng ta rồi cũng có tuổi. Chúng mình có thể không làm việc mà mình không thích, nhưng chúng mình phải làm những việc mà chúng mình nên làm. Khi ta làm bất cứ công việc gì thì nó có thể thuận lợi hoặc không thuận lợi, nhưng đó chính là cách ta đang thể hiện sự tồn tại của bản thân với thế giới này.